Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 273, sau khi cuộc chiến giữa đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính cùng đám người dị vực nổ ra, ngay lập tức đã có một tên dị vực phải bỏ mạng. Thấy người của mình bỏ mạng như vậy, 4 vị trí tôn còn lại của phe địch tức giận, bọn chúng lập tức bộc phát ra năng lượng ngập trời. Bây giờ, bọn chúng đã hạ quyết tâm bằng mọi giá phải tiễn Mạnh Thiên Chính đang đứng trước mặt bay màu ngay tại chỗ. Rất nhanh, Ngưu Cô Chí Tôn liền lôi ra một tấm pháp chỉ màu đen huyền bí, đồng thời liên thủ với 3 vị trí tôn khác để tạo thành vòng vây tấn công đại trưởng lão. Đối diện với màn vây công áp lực này, đại trưởng lão lật tay một cái liền mượn tạm thanh đại la kiếm thai của Thạch Hạo để nghênh kháng. Cứ tưởng rằng một mình đại trưởng lão đối đầu với 4 người thì sẽ có chút khó khăn, nào ngờ thanh đại la kiếm thai kia bỗng nhiên tỏa ra hào quang rực rỡ, chỉ trong một thoáng ngắn ngủi đã đánh cho tấm pháp chỉ màu đen trong tay Ngưu Cô Chí Tôn rách nát tan tành. Ngay sau đó, đại la kiếm thai liền thu hồi hào quang, quay trở lại với trạng thái yên ả như thường ngày. Sau khi pháp bảo hết hiệu lực, hai bên đành phải tiếp tục lao vào một màn giáp lá cả, trận chiến sinh tử vô cùng khốc liệt. Sau chiến không lâu thì đại trưởng lão người đã mang đầy thương tích, thế nhưng trên gương mặt của ông lại chẳng hề sợ hãi. Để bảo vệ Thạch Hạo có thể thuận lợi rút lui về phía đế quan, ông dốc toàn bộ công lực để kích phát bất diệt kim thân. Nương tựa vào bộ nhục thân châu bò cùng nguồn sức mạnh vượt xa quy luật thông thường, ông đã cưỡng ép tác động thẳng vào vùng không gian đang bị thập giới đồ vây hãm, đục thủng một lỗ lớn tại nơi này, rồi dắt tay Thạch Hạo tháo chạy khỏi chiến trường. 4 vị trí tôn dị vực thấy miếng mồi ngon, để quay xe bỏ chạy liền đồng loạt tung ra chí tôn pháp khí để truy sát đại trưởng lão. Thế nhưng đại trưởng lão căn bản là không thèm né tránh, ông trực tiếp lôi thối mộc tương ra để nghênh kháng với pháp bảo của đối phương. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy một vụ nổ ầm ầm bạo phát nổ tung giữa đất trời. Ngay sau đó, để có thể tiễn thêm một vị trí tôn nữa của dị vực lên bảng đếm số, đồng thời tranh thủ chút thời gian ít ỏi đưa Thạch Hạo quay về đế quan, đại trưởng lão đã chủ động chơi một vố cực liều khi cố tình để cho chiến mâu trong tay Ngưu Cô Chí Tôn đâm xuyên qua lồng ngực của mình. Đúng vào lúc Ngưu Cô Chí Tôn đang tự cao tự đại, cô ta nghĩ rằng mình đã có thể danh chính ngôn thuận lấy mạng đại trưởng lão, thì Mạnh Thiên Chính bỗng nhiên vung mạnh thanh đại la kiếm thai, một kiếm chém ngang lưng, trực tiếp cắt đôi nhục thân của Ngưu Cô Chí Tôn thành hai nửa. Đáng tiếc, Ngưu Cô Chí Tôn cũng là kẻ tu luyện bất diệt kinh, thành ra một đòn vừa rồi của đại trưởng lão vẫn chưa thể kết liễu đối thủ. Tuy nhiên ngay sau đòn đó, Ngưu Cô Chí Tôn phải lập tức bỏ chạy, đại trưởng lão cũng không ngừng lao theo truy sát. Đồng thời, 3 tên dị vực phía sau cũng bám theo không ngừng. Tuy nhiên vừa xong đại trưởng lão bị chiến mâu đâm thủng lồng ngực, khiến sinh cơ của đại trưởng lão cứ như vậy tràn ra. Đúng vào khoảnh khắc 3 vị trí tôn kia đã mất cảnh giác, đại trưởng lão liền cắn răng rút phăng cây chiến mâu trên ngực ra. Ông cầm nó rồi gầm lên, một phóng liền cắm thẳng vào bên trong nhục thân của Khổng Thác Chí Tôn. Mặc dù Khổng Thác Chí Tôn đã ngay lập tức vật công để tu bổ cơ thể, thế nhưng sâu bên trong lục phủ ngũ tạng của gã lúc này đã bị nguồn tinh huyết của đại trưởng lão xâm nhập sâu vào bên trong. Nguyên thần của đại trưởng lão thuận thế chui tọt vào trong nhục thân của Khổng Thác Chí Tôn, đóng vai trò như một vị đại lão muốn nhảy vào để tranh giành quyền kiểm soát cơ thể với chính chủ. Không cần phải hoài nghi gì nữa, đây chính là chiêu thức âm dương quyết đỉnh phong mà đại trưởng lão đã khổ luyện bấy lâu nay. Nguyên thần của ông liên tục quậy phá bên trong, mưu toan muốn đánh cho nhục thân của Khổng Thác phải nát bấy từ trong ra ngoài. 3 vị trí tôn ở bên ngoài thấy tình cảnh ảo ma như vậy, liền bật tốc độ tối đa lao vào cứu viện. Ngặt nỗi nguồn tinh huyết của đại trưởng lão ở bên trong lúc này đã hóa hình thành cây khai thiên phủ, được gã nguyên thần tiểu nhân cầm chặt trong tay. Nên biết rằng khai thiên phủ chính là một trong những tiên đạo bí thuật thuộc hàng top đầu của thế giới này. Chiêu thức này năm xưa đã từng lấy mạng một vị vô thượng đại nhân vật của dị vực. Thế là tiểu nguyên thần của đại trưởng lão chỉ đúng một chiêu duy nhất đã chém cả nhục thân lẫn nguyên thần của Khổng Thác Chí Tôn thành hai nửa, khiến tên này bay màu tại chỗ. Tuy nhiên, ngay vào cái thời khắc đại trưởng lão định thừa thắng xông lên để tiện luôn gã Ngưu Cô Chí Tôn đi gặp tổ tiên, ông lại bất ngờ thu hồi chiêu thức, quay xe tháo chạy thật nhanh về phía đế quan. Bởi vì nguồn tin tình báo cho biết, dàn viện binh cường giả của dị vực ở phía Thiên Thọ Xâm Lâm lúc này đã áp sát từ nơi rồi. Sau khi thu hồi thập giới đồ cùng đống Tim Vương cốt nhục về tay, đại trưởng lão trung quy vẫn bảo hộ thành công Thạch Hạo, một mạch dốc toàn lực chạy về được tới đế quan. Sau khi thuận lợi hồi cung, đại trưởng lão lập tức tuyên bố bế quan tu luyện. Thế nhưng trước khi bước vào phòng kín, ông đã để lại cho Thạch Hạo một vài câu răn dạy, khiến anh nhà một lần nữa phải kinh ngạc đến mức mắt chữ O mồm chữ A. Hóa ra ở trận đại chiến vừa rồi, đại trưởng lão căn bản là vẫn chưa bung ra 100% công lực, bởi vì cổ pháp mà ông kề quốc thuộc hàng vô cùng đặc thù, tu vi lúc này lại đang chạm ngưỡng thời khắc mấu chốt nhất của cuộc đời ông. Ông cố tình mượn sức mạnh của 5 vị trí tôn dị vực kia để làm lò luyện, nhằm mài giũa bản thân giúp cho tu vi hoàn thành một pha lột xác tiến hóa mang tính quyết định. Chính vì thế mà ở trận chiến vừa rồi, ông đã vứt bỏ hết thảy các kỹ năng né tránh hay thuật pháp hoa mỹ, chỉ chăm chăm lao vào cận chiến. Ngặt nỗi pha mài giũa lần này lại không được như ý nguyện, đại trưởng lão đành phải bất đắc dĩ bế quan để tìm cách xung kích lại từ đầu. Sau màn bế quan của đại trưởng lão, Thạch Hạo liền cùng đồng đội trao đổi. Tiếp theo, khi có mấy tên người của Kim gia tới, Thạch Hạo liền chuẩn bị bật chế độ ao trình để một chiêu duy nhất tiện gã kim triển của Kim gia bay màu.
đồng thời tắt tay để bẹp 4 vị cường giả thuộc cảnh giới độ nhất cảnh ngay tại phòng bế quan của bọn họ. Bạn có nghĩ rằng Kim Triển sẽ trụ nổi quá một chiêu của Thạch Hạo không? Theo dõi tập tiếp theo tại kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại!